tại sao Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh lại buông bỏ hào quang của mình? Một bộ phim mới khiến vô số người mong chờ sự đồng cảm. Trong City Builder, Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh rũ bỏ hình tượng hào nhoáng, bắt đầu từ vùng đất bùn lầy, xây dựng nên một thành phố qua 3 thập kỷ nỗ lực không ngừng. Bộ phim không dựa vào sự nổi tiếng mà dựa vào sự nỗ lực của dàn diễn viên tài năng và sự tận tụy Chu Viên Viên trong những giây phút cuối đời, hé lộ những khó khăn thực sự của một thế hệ, không phải là những câu chuyện thần thoại mà là những phương pháp thực tiễn, thử nghiệm và sai lầm, cùng sự kiên cường tuyệt đối. Lại một bộ phim cổ trang nữa, không chút bóng bẩy và tô vẽ công nghiệp, lại cố tình xây dựng một thành phố trên bãi lầy. Nghe có vẻ nặng nề, nhưng khi bạn thấy Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh với mái tóc bù xù và áo vá làm việc dưới bùn, năng lượng ấy lập tức lan tỏa. Khán giả không tìm kiếm một huyền thoại mà họ đang tìm kiếm xương sống của cả một thế hệ. City Builder thậm chí còn chưa ra mắt nhưng đã tạo nên tiếng vang. Điều gì hấp dẫn đến vậy? Trước tiên, hãy cùng điểm lại những thông tin chính. Nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, nhiều người sẽ nhớ đến tiểu cốt trong Hoa Du Ký, Từ Bán Hạ trong Phong Phong Pinellia và Thịnh Minh Lan trong Minh Lan Truyện. Mỗi nhân vật này đều bằng xương bằng thịt, có mục đích sống. Lần này, cô ra mắt với tác phẩm mới, Những Người Kiến Thành, một phong cách hoàn toàn khác, một bộ phim cổ trang tiêu chuẩn với những tình tiết gay cấn. Cốt truyện quay ngược về những năm 1970 và 1980. Cô vào vai Lý Thu Bình và cùng với Trịnh Đức Thành của Huỳnh Hiểu Minh, họ gia nhập một nhóm người dân thường, bắt đầu từ những bãi bồi và thực sự tạo dựng một thành phố hiện đại. Cuộc đấu tranh kéo dài 3 thập kỷ này được định sẵn không phải đạt được bằng lời thoại và khẩu hiệu, mà là bằng sự tích lũy tỉ mỉ của các tình tiết. Diễn xuất của phim cũng rất ấn tượng, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Huỳnh Hiểu Minh, Trần Minh Hạo và Chu Viên Viên, cùng sự hỗ trợ của các diễn viên chuyên nghiệp như Tần Tuấn Kiệt, Cảnh Lạc và Dư Ái Lôi. Dàn diễn viên mang đến cảm giác như một bộ tộc diễn viên, giản dị và tập trung vào diễn xuất chắc chắn. Trực giác của khán giả rất chân thật. Với dàn diễn viên như vậy, ngay cả việc giảm ga cũng không gây ra sự trượt dốc. Một số người đã khẳng định rằng City Builder sẽ trở thành ngựa ô của năm 2025. Tuy những nhận định này có cơ sở, nhưng chúng cũng dựa trên diễn xuất chắc chắn. Hai diễn viên chính đều là những ngôi sao hạng A, không phải đang cưỡi ngựa xem hoa, mà là nhờ vào kỹ năng diễn xuất vững chắc của họ. Điểm hấp dẫn nhất của bộ phim này chính là ẩn ý, từ hư vô thành có. Ai cũng quen thuộc với sự bướng bỉnh của Triệu Lệ Dĩnh, không chịu thừa nhận thất bại, ánh mắt rực lửa. Vào vai Lý Thu Bình, cô dường như đã phát huy tối đa sự kiên cường trong những vai diễn trước đây của mình, không dựa vào những câu thoại lôi cuốn, mà dựa vào diễn xuất thực tế. Huỳnh Hiểu Minh cũng tự mình lột xác. Trước đây, anh thường bị chỉ trích là một tổng giám đốc bóng bẩy, hống hách, nhưng trong Kiến Tạo Thành Phố, anh làm việc trên đồng với mái tóc bù xù và chiếc áo vá. Vẻ ngoài bóng bẩy của anh mang đến cảm giác an ủi, không phải là một cuộc tấn công giảm chiều sâu, mà là sự trở lại với bản chất thật sự của nam diễn viên. Một số người nói đùa, lần này không phải là một tổng giám đốc hống hách phải lòng tôi, mà là tôi và dự án phải lòng nhau. Hai người là bạn cũ, mối quan hệ của họ đã được thể hiện rõ ràng ngay từ những ngày đầu tham gia Nhà hàng Trung Hoa, bắt đầu từ loạt phim Hoàng hậu như ý, khi một người vào vai Tiểu Kiếm trong phần 3 và người kia vào vai Thanh Nhi trong phần phim mới, tạo nên một cảm giác phản ứng hóa học chính thức. Lần này, cuối cùng họ cũng có một cảnh quay ngoài đời thực, và kỳ vọng tất nhiên cũng tăng vọt. Điều đáng chú ý hơn nữa là sự xuất hiện của Chu Viên Viên. Cô để tóc uốn trong phim, và ngay cả khi dự án kinh doanh của nhân vật thất bại, cô vẫn không chịu thừa nhận thất bại, xắn tay áo lên và tiếp tục làm việc. Cô vẫn kiên định với vai diễn của mình trong suốt thời gian bệnh tật và lặng lẽ ra đi sau khi quay xong loạt phim này. Huỳnh Hiểu Minh than thở rằng không ai biết về bệnh tình của cô trong suốt quá trình quay phim, và sự tận tâm của cô đã sưởi ấm chúng ta ngay cả ngoài màn ảnh. Có lẽ hơi ấm của một bộ phim nằm ở đạo đức nghề nghiệp thầm lặng này. Việc gây sốt ngay cả trước khi lên sóng vừa là một may mắn vừa là một thách thức. May mắn thay, nó khai thác một điều hiện đang khan hiếm, một câu chuyện thực tế về cuộc đấu tranh. Trong khi vài năm qua đã chứng kiến rất nhiều khoảnh khắc ngọt ngào và ấm áp, khán giả lại khao khát một sự phấn khích khác, chứng kiến ai đó từng bước vượt qua điều không thể. Sự phấn khích này không dựa trên phép màu mà dựa trên những phương pháp thô sơ và quá trình thử nghiệm lặp đi lặp lại. Cái khó của một bộ phim cổ trang không nằm ở việc ca ngợi mà nằm ở việc nắm bắt được những chi tiết cụ thể, đất đai ẩm ướt như thế nào, gió mạnh ra sao, bàn tay đau đớn ra sao, con người cứng đầu ra sao. Nó phải khiến bạn tin rằng thành phố này thực sự có thể vươn lên từ hư không, chứ không phải từ trên trời rơi xuống. Ngoài việc xem xét kỹ lưỡng trạng thái của các diễn viên, chúng ta cũng cần khám phá những quy tắc xã hội và cảm xúc của xây dựng thành phố. Tại sao chủ đề này lại có sức mạnh tiềm ẩn? Bởi vì nó khơi dậy tiềm năng phát triển của mỗi người.
Việc biến một bãi bồi thành một thành phố nghe có vẻ hoành tráng, nhưng khi thực hiện đó chỉ là vấn đề xẻng, cào, gạch và ngói. Tất cả chúng ta đều đã chứng kiến điều này, một người rời nhà trước bình minh và trở về nhà vào ban đêm với ống quần lấm lem bùn đất, một người không biết ăn nói hoa mỹ nhưng lại chuyên tâm vào công việc. Những người này có thể chưa từng nhìn thấy ánh sáng xa xăm, nhưng mỗi ngày họ đều đẩy ánh sáng về phía trước, từng chút một. Xem một bộ phim như thế này không phải là việc đuổi bắt những vì sao, mà là việc tìm lại con đường của chính mình từ không gì cả, đến một chút rồi đến nhiều hơn. Đây không phải là chuyện cơm bữa, mà là cảm nhận của cuộc sống. Phim cổ trang cũng dễ mắc phải những sai lầm. Một câu chuyện thành công, che đậy mọi trở ngại, nhanh chóng vượt qua các rào cản phê duyệt, công nghệ, tài trợ và dư luận, hoặc ngược lại, xung đột được giải quyết bằng tiếng la hét, và các nhân vật chỉ còn là vỏ bọc. Bộ phim này được mong đợi ngày nay bởi vì nó mang đến cảm giác chân thực, khuôn mặt các diễn viên lộ rõ dấu hiệu của gió, mồ hôi và mệt mỏi, nhưng sự can đảm không lay chuyển của họ mới thực sự hấp dẫn. Sự thật là, sự phát triển không đến trong một sớm một chiều, và tinh thần khởi nghiệp thường kết thúc bằng thất bại. Lòng dũng cảm, thử lại, chính là bàn tay đưa lịch sử tiến về phía trước. Hãy nói về cái hồn nhân văn của một diễn viên. Vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh được lựa chọn rất khéo léo, cô luôn khắc họa được sự kiên cường của người phụ nữ như một sức mạnh dịu dàng, không phải một bờ vai cứng rắn, mà là một tâm hồn trong sáng, không phải kiểu tôi sẽ cứu thế giới, mà là tôi sẽ làm tốt công việc của mình. Vai diễn của Huỳnh Hiểu Minh cũng minh họa một điều, việc loại bỏ lớp dầu mỡ không phải là làm giảm đi diễn xuất của bạn, mà là làm sâu sắc thêm nó. Khán giả không thực sự quan tâm đến ngoại hình, họ quan tâm đến việc bạn có thể toát lên sự chân thực từ vai diễn của mình hay không. Hai yếu tố, một vững vàng và một táo bạo, tạo nên một sự kết hợp tuyệt vời. Giờ hãy nói về Chu Viên Viên. Di sản của cô lần này không chỉ là cái mác tác phẩm cuối cùng, mà còn là lời nhắc nhở rằng sự nghiêm túc chính là phẩm chất lỗi thời nhất nhưng cũng quý giá nhất. Trong vai diễn này, cô không than vãn hay giả vờ, cô chỉ lặng lẽ đắm mình vào thời đại. Cảm giác tôi ngã xuống, nhân vật đứng dậy, thật sự rất cảm động. Sự điềm tĩnh này sẽ trở thành nền tảng của bộ phim. Một số người thắc mắc, những câu chuyện từ bãi bồi đến thành phố này có liên quan gì đến chúng ta ngày nay? Câu trả lời là vô cùng thiết thực. Chúng làm sáng tỏ ba khái niệm chính. Thứ nhất là trật tự, cách một dự án lớn được chia nhỏ thành các mục tiêu nhỏ hơn và cách thiết lập các quy tắc. Thứ hai là rủi ro, chỉ những ai chấp nhận thất bại mới có thể mở rộng con đường của mình. Cách xử lý thất bại không phải bằng những lời hoa mỹ, mà bằng cách bắt đầu lại. Thứ ba là cộng đồng, không phải là màn trình diễn của một người hùng đơn độc, mà là nỗ lực hợp tác giữa bạn, tôi và những người khác. Điểm mạnh nhất của phim cổ trang nằm ở việc lồng ghép các nhân vật cụ thể vào những câu chuyện lớn, thay vì sử dụng họ làm nền cho chúng. Trở thành hit trước cả khi lên sóng cũng mang theo những rủi ro riêng, kỳ vọng quá cao và khả năng thất vọng có thể rất lớn. Khán giả không quan tâm đến việc sản xuất chậm chạp, mà chỉ quan tâm đến sự hời hợt. Tôi hy vọng City Builder sẽ nắm bắt được những thách thức này một cách trực diện, sự căng thẳng giữa các mối quan hệ con người và luật lệ, sự cân bằng giữa cấu trúc và thực tế, sự đấu tranh giữa lý tưởng và sinh kế. Đây là những động lực của một chương trình hay. Đừng biến xây dựng thành phố thành nhà máy mơ ước. Việc lấp đầy những lỗ hổng sẽ tăng thêm sức mạnh, việc giải quyết những sai lầm sẽ tăng thêm sức thuyết phục. Các nhân vật có thể mắc sai lầm, nhưng họ không thể nhu nhược. Những hình ảnh và dàn diễn viên bị rò rỉ gần đây của Reuters đã đưa bộ phim cổ trang chưa phát sóng City Builder lên vị trí hàng đầu trong các tìm kiếm thịnh hành. Thông tin công khai cho thấy bộ phim được chuyển thể từ một tiểu thuyết từng đoạt giải thưởng, kể về câu chuyện của những cán bộ cơ sở và dân làng trong những ngày đầu cải cách và mở cửa, dần dần biến một bãi triều thành một thị trấn. Nội dung phim nghe có vẻ gần gũi, và hình ảnh cũng rất lôi cuốn. Cốt truyện mở ra, khắc họa quá trình chuyển đổi đất hoang thành đô thị, không chỉ thông qua các chi tiết quy hoạch kỹ thuật mà còn qua những tương tác hỗ trợ hàng ngày giữa cán bộ cơ sở và nông dân. Những bức ảnh tĩnh mô tả cảnh khảo sát, đóng cọc và thảo luận bản thiết kế trong mưa gió dễ dàng gợi lên những khoảnh khắc xây dựng thực sự, tạo cảm giác đắm chìm mạnh mẽ cho khán giả. Dàn diễn viên thực sự thu hút mọi ánh nhìn. Triệu Lệ Dĩnh, với mái tóc ngắn gọn gàng, toát lên thần thái tinh tế và quyền lực trong những bức ảnh rò rỉ, hoàn toàn khác biệt so với hình ảnh ngọt ngào, dịu dàng thường thấy. Huỳnh Hiểu Minh cũng đã rũ bỏ hình ảnh bá đạo, quen thuộc, toát lên vẻ gần gũi, chân thật hơn. Ánh mắt giao thoa của cặp đôi trong một số bức ảnh chụp chung khá ấn tượng, và nhiều người đã háo hức chờ đợi những cảnh quay chung của họ. Một số chi tiết quay phim và diễn biến nhân vật vẫn đang chờ xác nhận chính thức. Dàn diễn viên phụ và hậu trường sản xuất cũng rất bắt mắt. Phim quy tụ dàn diễn viên kỳ cựu với nhiều năm kinh nghiệm diễn xuất, có khả năng thổi hồn vào những câu chuyện đời thường. Đạo diễn
người đã từng thực hiện một bộ phim cổ trang được đánh giá cao và nổi tiếng, rất giỏi trong việc kiểm soát nhịp độ và hình ảnh, biên kịch. Người đã từng thực hiện những bộ phim cổ trang tiêu biểu, rất thành thạo trong việc khắc họa nhân vật và trau chuốt các chi tiết thời kỳ. Sự kết hợp giữa diễn viên và đội ngũ sản xuất này đặt ra kỳ vọng cao về chất lượng. Phim hiện đang trong giai đoạn tiền phát sóng, ngày phát sóng cụ thể và các cảnh quay bổ sung vẫn đang chờ thông báo và xác nhận chính thức. Đối với những người hâm mộ phim cổ trang, bộ phim hứa hẹn sẽ lấp đầy một khoảng trống trong dòng phim đô thị hiện đại, vừa nghiêm túc vừa gần gũi với đời sống. Trọng tâm sẽ là cách xử lý xung đột giữa các nhân vật, liệu các chi tiết chân thực có được khắc họa mà không bị phóng đại hay không, và liệu nhịp điệu biên tập có ấm áp, lôi cuốn mà không bị kéo dài lê thê hay không. Bạn mong chờ sự phát triển của nhân vật nào nhất? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé. Một bộ phim cổ trang hay cũng giống như một chiếc cờ lê cũ, mang lại cảm giác giản dị nhưng lại chắc chắn. Nó nhắc nhở chúng ta rằng sức mạnh của kiến trúc không nằm ở những khẩu hiệu mà nằm ở cuộc sống thường nhật, không phải ở những cảnh tượng hoành tráng mà nằm ở những sườn núi tuyết dài và dốc. Sự nỗ lực của Triệu Lệ Dĩnh, sự khéo léo của Huỳnh Hiểu Minh, sự tận tâm của Chu Viên Viên và sự vững chắc của toàn bộ dàn diễn viên khiến chúng ta có lý do để mong đợi một bộ phim có thể xử lý được những yếu tố đó. Khi phim lên sóng, tôi hy vọng chúng ta sẽ được thấy không chỉ đường chân trời thành phố mà còn cả ánh mắt và hơi thở của mỗi người dân bình thường. Bạn muốn thấy bước nào nhất trong quá trình xây dựng thành phố? Nhát xẻng đầu tiên vụng về hay viên gạch cuối cùng được đặt một cách duyên dáng? Thành phố bạn hình dung là quảng trường mới ngay trước cửa nhà hay tinh thần kiên cường ấy? Hãy để lại bình luận và cùng thảo luận nhé!